Xin chào tất cả các bạn. Nếu hữu duyên mà các bạn xem được video này thì đây là một thông điệp mà vũ trụ muốn gửi đến cho bạn. Tất cả những khó khăn, những thử thách mà các bạn đã phải chịu đựng trong thời gian vừa qua, dù là tình cảm hay là tiền bạc, thì mọi khó khăn đó đã qua đi rồi. Bây giờ bạn sẽ hoàn toàn nhận được những cái sự thuận lợi, những cái sự may mắn trong cả tình cảm và tiền bạc. Mọi thứ đang tiến triển tốt lên và vận hạn của bạn đã qua đi. Bạn sẽ luôn luôn may mắn trong tiền bạc và tình cảm. Và để điều này sớm xảy ra thì chúng ta hãy cùng ứng dụng luật hấp dẫn, sử dụng những câu khẳng định để các bạn lắng nghe mỗi ngày và khiến cho điều này mỗi một ngày sẽ ngày càng thuận lợi hơn đối với các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư dả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư dả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư dả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên.
Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt.
vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm.
mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng. Vận mệnh của tôi đang bắt đầu đi lên. Tôi rất vui và hạnh phúc vì mình có được sự may mắn về tiền bạc và tình cảm. Mọi thứ đang tiến triển rất tốt. Vận mệnh của tôi đang đi lên. Tôi kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn. Tôi có được hạnh phúc viên mãn. Tôi có người yêu thương tôi, trân trọng tôi. Tôi gặp được chính duyên của mình. Chúng tôi làm cho nhau hạnh phúc. Công việc của tôi luôn thuận lợi. Tôi làm đâu thắng đó. Tôi làm gì cũng thành công. Tôi rất vui và biết ơn vì mọi thứ trong cuộc sống của tôi đang được xoay chuyển theo chiều hướng tích cực. Tình duyên thuận lợi, công việc hanh thông, tiền bạc dư giả. Tôi được sống trong hạnh phúc và sự thịnh vượng.